giữa lòng phố núi Con Tum. Bên dòng sông Đắc Bờ La thơ mộng uốn lượn như dải lụa giữa đại ngàn. Hiện lên sừng sững một cây sung cổ thụ, vững chãi như một chứng nhân lặng thờ. M của bao biến thiên lịch sử cành, lá vươn rộng như một chiếc ô xanh che chở cả không gian linh thiêng, mát lành và bình yên. Mỗi mùa nắng gió đi qua, cây vẫn đứng đó, trầm mặc và vững chãi, như đang kể lại câu chuyện làng xưa bằng ngôn ngữ của thời gian, của thiên nhiên bất tận. Ngay bên cạnh là nhà rông con cơ lo mái, nhà văn hóa biểu tượng của người Ba Na. Mái nhà vút cao chạm mây, được dựng từ tre, gỗ và lá rừng giản dị mà uy nghi. Nhà rông không chỉ là nơi sinh hoạt cộng đồng, nơi diễn ra các lễ hội truyền thống, mà còn là nơi giữ hồn bản làng miền Trung, hạnh của dân tộc vùng cao Tây Nguyên.